Vì thần xin thỉnh an bệ hạ. Hồng Nguyên, sao lại bắt trẫm đợi lâu như vậy? Nhưng mà trong qua Nhưng mà thì thầy bản ông quê rồi. qua ở chỗ Khanh quả thật rất là ngon. Lát nữa chừng nào trẫm về cung muốn mang thêm một ít. Trong cung mỹ thực gì không có. Ba quay tiếp nha. Bệ hạ lại nhớ tới mấy món điểm tâm trong phủ của thần. Đây mày bỏ vô đây. Ơi, điểm tâm ở trong cung món nào cũng vậy. Đặc sắc thì có đặc sắc, nhưng mà thiếu một chút mùi của khói lửa. Nghĩ chắc là bệ hạ ăn sơn trên hải vị ngán rồi, nên muốn ăn lại mấy món đơn giản khác. Khanh cứ cười trẫm đi. Trẫm là một vị hoàng đế cũng đã chán lắm rồi. Thái hậu Khanh cũng biết rồi đó. Làm bánh đâu đưa ra coi Vi. Lúc nào cũng xem trẫm như Kìa ra đó coi. Thì ta ra bánh về đâu mẹ coi. Đưa mẹ coi coi. ở tuổi 16 như trẫm. Coi coi. Có nhân hả? Ở đây mẹ bóp ra cho mẹ làm nhân chưa? À còn có chút xíu cột quá hả? Hoàng hậu hay không hoàng hậu gì chứ? Bây giờ Khanh cũng đã sắp làm thân lang rồi. Khanh cười trẫm đi. Hồng Nguyên, Dạ. có phải Khanh không thích Tấn Dương công chúa không? Nè. Cưới thê cậu thuộc nữ, Tấn Dương công chúa thân phận tôn quý, lại đoan trang hiền thục. Tại sao Di thần lại không thích? Nghiệp Thành có nhiều tiểu thơ quen